Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So here in this video, I and my class IELTS number 41, we will do Unit 4 Past Tense of my book English Grammar G1, the book that I wrote myself. Ở video này thì lớp mình là lớp IELTS 41 và mình sẽ làm cái bài số 4 nói về thời quá khứ, thì quá khứ, past tense của cuốn sách English Grammar G1, một cuốn sách do chính mình viết. Okay, so class, so today we will do past simple, past continuous, past simple. Okay, let's start with past simple, or we can say simple past as well. Thì quá khứ đơn thôi. Thì quá khứ đơn. We have past continuous, thì quá khứ tiếp diễn. We have used to and would. Cấu trúc có used to và would. Đã từng làm cái gì đó. Đã từng làm cái gì đó. Used to do something. Would do something. Now, so we have a context listening, nghe ngữ cảnh nha mọi người. You might have seen the variations of past tense being used a lot. Being used a lot. Being used a lot in the previous units. That's rồi Phúc, don't worry. I did test the video. But do you truly know how to use them? Các bạn có thể đã thấy được những cái variations, những cái variation. So what is variation? It starts from the verb to vary. To vary. The verb to vary means to change. Biến thiên, biến đổi, biến thiên. So vary. And the noun form is variation. Sự biến thiên. Sự biến thiên, sự biến đổi. Variation. We also have the noun form variety. Variety, variety. Variety, sự đa dạng. Sự đa dạng, chủng loại. Variety. Variation là sự biến thiên, sự biến đổi. So you might have seen the variations of past tense. Các bạn có thể đã nhìn thấy được những cái sự biến thiên, biến đổi của cái thì quá khứ được sử dụng ở rất nhiều ở trong những cái bài học trước đây. But do you truly thật sự là, do you truly know how to use them? Các bạn có thật sự biết cách sử dụng chúng hay không? Đó, nói về thì quá khứ thì thật sự là có thể ai cũng biết, nhưng mà có biết cách sử dụng đúng hay không? Number 1.1. You will hear a woman reporting to a police officer. Police. Những âm 2 nha. Các bạn hay là police nha không? Những âm 2. It's second syllable. Police. Police officer. Police. Sĩ quan công an, sĩ quan cảnh sát. A police officer. Một cái người gọi là officer khi nào mà họ làm việc chính quyền. Còn nếu mà các bạn không làm việc chính quyền, các bạn chỉ làm một người làm công bình thường trong văn phòng thôi, thì các bạn là office workers, ok? Nhớ điều này. If you are not working for the government and you work in an office, you are only an office workers, okay? You are not an officer. Remember that. Nhớ nha, đừng có nhầm cái chuyện này. So, if someone asks you about for your job, you should say, okay, I am an office worker. Không được nói là officer nha. If you work for the government, yes, you can be an officer. What's your question? Có câu hỏi gì à? Okay, you will hear a woman reporting to a police officer about what happened to her home. It was burgled. Các bạn sẽ nghe một người phụ nữ tường thuật. To report to someone. Tường thuật, báo cáo
tường thuật hoặc là báo cáo cho ai đó, cho một người sĩ quan cảnh sát, về cái gì đã diễn ra đối với cái ngôi nhà tổ ấm của cô ta. It was burgled. So basically, we know the word burglar, right? Burglar là tên trộm. Tên trộm đột nhập vào nhà để cướp đồ. So we have the word burglar. So the verb form is burgle. The verb form is burgle. Động từ to burgle là đi ăn trộm. So it was burgle, nó đã bị trộm. Before you listen, look at the pictures and make a list of all the items. Trước khi các bạn nghe, hãy nhìn tất cả những tấm hình này và tạo ra một cái danh sách của tất cả những vật dụng mà các bạn thấy được. So, look at these things. All the items you can see. So, what can you see here? Tell me. Guitar. No, it's not a guitar. Violin. It's a violin. It's a violin. It's a violin. Là vĩ cầm á, vĩ cầm. Nó có cái cây không này? Đàn violon. Đàn violon là đàn violin á, tiếng Anh là violin. So, nó có cái cây đằng sau. Of course, there's a stick. Yes, it's a violin. Violin. Đàn vĩ cầm hay đàn violon á. So a guitar it's bigger and there is no stick like this. Không có cái cây như này và nó to hơn. So the biggest instrument that looks like this is a contrabass. Cái bự nhất trong cái gia đình mà của những cái họ nhà dây như thế này chính là cái contrabass. Tiếng Việt gọi là contrabass á, là cái đàn nó bự to lắm luôn. It's like really big. Contrabass. Now, but this is a violin. So there's a cat here, right? So what can you see on these pictures? Class? Cần các bạn năng động nha. I need you to be active. Come on. What can you see? Is it a picture or a painting? A picture is taken with a camera. A painting. Picture is taken with a camera. Picture phải được chụp bằng cái camera nha. Còn paint, this is a painting. Painting là tranh vẽ. A picture and a painting is different. Khác nhau chứ. Một cái là hình chụp được bằng camera, còn một cái là tranh phải vẽ. Okay, so what is the one here? Tell me. Piano. It's a digital piano. Piano kỹ thuật số. It's a digital piano. Or you can say a piano, yes. What is the one on the last picture here? Table. Yes. What else? It's a table. It's a laptop. Yes. What else? Mouse. Of course, mouse. Yes. It's a computer mouse. Chủ vi tính. A computer. Water tree. A plant. Một cái cây. Cây để dưới nước con này. Không phải. Well, just say a plant. It's fine. Để đơn giản là a plant. Okay, so we have this one. Cái này là cái máy khuếch tán tinh dầu. This is an essential oil. Essential oil diffuser. Máy khuếch tán tinh dầu. Okay, so Phúc asks, plant and trees, what's the difference? Khác nhau giữa plant và tree là gì? Well, same thing. I don't see any difference. Thật sự nó không có ý nghĩa khác, nó không có sự khác nhau khác.
So a tree, it's normally bigger, I think, than a plant. Thường tree nó bự hơn phải. Hay là cái plant là nói chung thầy, nói thực vật nói chung. Well, plants, it's like general, yeah. Talk about all the kind of plants. But tree, it's like a big tree. You often say, talk about big tree, you know, like apple tree, palm tree, orange trees. Cái tree nó nói chung hơn về những cái cây mà nó to lớn, còn cái plant là nói chung tất cả các loài cây hay sao ấy. Yeah. Okay, now so let's do 1.2 and 1.3. You have to listen and answer the question. Các bạn phải nghe đoạn đàm thoại và trả lời những câu hỏi này. So, which items or things from your list were stolen? So, to steal, y kéo dài. To steal, stole, steal, stolen, stolen, steal, stole, stolen, stolen, steal, stolen. Which item or things from your list were stolen? Cái vật dụng nào hay thứ nào, vật dụng nào hoặc thứ nào từ cái danh sách của các bạn nó bị đánh cắp, bị lấy cắp. Number 2. What did the police officer tell her to do? Cái người sĩ quan cảnh sát này nói cho cô này biết làm cái gì, cách làm để làm gì, tại sao, why. Number 3. What is the moral? So we have the word moral. Moral is đạo đức. Moral. We also have the word message. Message là thông điệp hay là còn gọi là cái lời nhắn. Message, thông điệp của cái câu chuyện này là gì? What is the moral of the story? Cái đạo đức của câu chuyện này là gì? Hoặc là what is the message of the story? Cái thông điệp của câu chuyện này là gì? So it means that what does the story tells you? Câu chuyện nó nói cho các bạn biết điều gì? A. To always live with someone else. Để luôn luôn sống với ai đó khác, một người nào đó khác. B. To show that crime can happen anywhere. Để show ra, để chỉ ra rằng crime, vụ án, crime là vụ án hoặc là tội, hoặc là tội danh, hoặc là các vụ án. Yeah, main idea là ý chính. So main idea, main idea là ý chính, đúng rồi. Cái đại ý chính của nó là gì? Không, main idea đại ý chính là cái câu chuyện này chủ yếu nó nói về cái gì. Còn cái thông điệp hay là cái đạo đức, cái thông điệp của câu chuyện này là thông qua bài học đó, thông qua cái câu chuyện này mình học được bài học gì. Nó khác nhau nha. So the main idea talk about what is mainly in the story. But the message, the moral of the story talks about what you can learn from the story. Not the same thing, không cùng một ý đâu. Main idea là ý chính, còn cái thông điệp của bài học nó chính là cái bạn học được cái gì từ câu chuyện đó. Nó khác nhau chứ. Cái là ý chính, cái là mình học được cái gì. Rồi. Okay. So, B. To show that crime can happen anywhere. Có thể để show ra rằng là cái vụ án hoặc các tội danh hoặc là các vụ án này có thể diễn ra bất kỳ chỗ nào. C. To always call the police when you feel like someone is stalking you. To stalk. To stalk someone. To stalk someone là giống như là
ngầm theo dõi ai đó, cho nên nó mới có cái chữ là stalker. Stalker là kẻ theo dõi người khác, nó gọi là stalker. To always call the police when you feel like someone is stalking you. Luôn luôn gọi cảnh sát khi bạn cảm thấy như là có ai đó đang theo dõi theo bạn. Okay, and then you have 1.3. Listen again and complete these sentences. Các bạn phải nghe lại và hoàn thành tổng cộng 13 câu này. So there are 13 sentences. Okay, cái chỗ này nó bị vấn đề về in ấn nè. So there's a bit of a problem here. Okay, so a moment. Yes, need to go all the way here. I'm old school, you know. Sometimes I don't even know. Okay. There you go. Okay, it's there. Good. Alright, so 13 question, 13 cái câu này nha. Listen again and complete these sentences. 13 cái câu này. So I think it's good if you spend time to read them. Các bạn dành thời gian đọc chúng đi. Just spend some time reading it. Mm-hmm. Okay, and then here as well, just spend some time, look at them. Okay, you all have the PDF I sent. Các bạn đều có những file PDF mình gửi. Chà, chắc kiểu này là phải đợi tháng 8 thì mới lo được cái vụ giấy tờ quá. It's delayed for too long because of a lot of reason. Nó delay khá lâu tại vì do nhiều lý do lắm. Anyway, not a really good time. Không phải một thời điểm tốt lắm để mà in. Just read them. Hỏi gì thì hỏi liền thôi nha. If you ask something, ask immediately, okay? Ask me away. Okay. Okay. Alright, okay. Now let's do it. So listen and answer the question and then listen again, complete these sentences. Mình nghe 3 lần nha mọi người. Okay. So first of all, share sound, stereo, and then audio files number 4. I haven't actually uploaded these things Good yet. evening, London Police Department. Moment. Okay, first thing first, 90%. 90 đã. And then 72 for something like that. Okay, let's start. Bắt đầu. Good evening, London Police Department. How may I help you? Good evening.
I'm calling to report a crime in my house. Yes, can I have your name and address please? And can you tell me in detail what happened? My name is Claire Saltwater, and I live at 45 Arterial Road, North Stafford. When I arrived home just about 10 minutes ago, I realized that the front door wasn't locked and my furniture, all the cupboards and shelves were open, my desk drawers too. All my stuff was all over the floor, and my laptop is missing. I also couldn't find my lovely cat Fluffy. Oh my god, she was sleeping alone on the carpet when I went out 3 hours ago to do my food shopping. I love her very, very much. Please find her. Don't worry, miss. We will try our best to find her. I've dispatched a team to your location now. We need to make sure you are safe and the burglar isn't there anymore. They will be there in 5 minutes. Please go out and lock the front door right now. Was anything else stolen? Was anybody injured? I couldn't find my jewelry box and essential oil diffuser anywhere. Also, my fine collection of organic oils were gone too. I dare not look in the other rooms yet. Oh, I just noticed an expensive painting was stolen too. 5 minutes later, a fully equipped team arrives. They check all the rooms carefully. It's safe now, Miss Saltwater. It seems that the burglar left the place when you were walking home. Is there anything else missing from your home? A pair of headphones were stolen and also my electric violin. Gosh, that was so expensive. My digital piano is still here though. The burglar must have known your daily schedule to act like that. Have you seen anything suspicious lately, miss? Like, someone following you? Yes, a few weeks ago, when I was traveling on the bus, I noticed a man in black who eyeing me. Then I saw him smoking with some other people near my home too, when I was enjoying an ice cream outside a small shop a few feet away. One night, I realized that someone was watching me from afar, but of course I couldn't see clearly who they were. It seems like he was trying to learn about your daily routine, to know that you lived alone with your cat. We could check the security camera. The footage might help us identify the thief. Do you usually lock both the gate, the front door and the back door? I used to do that years ago whenever I was at home and outside, but then I thought it was unnecessary as this area is quite safe. So now I normally just lock both doors but not the gate. How about the lights, Miss Saltwater, and the cameras? Oh, I would turn the lights on at around 5 p.m. every day, but since my son moved out, I forgot to do that many times. 3 months ago the camera above the back door broke, and I forgot to call the repairman though, but I think the one in the front is still working fine, so you can check the footage from that one. Cái giọng của cái bà này á, vốn không phải là bạn không phải người Anh mà thuần Anh hay là thuần Mỹ, cũng chẳng phải thuần Úc, mà bà chỉ là người Ấn Độ. Cho nên nó hơi khó nghe như vậy. Các bạn bắt buộc các bạn phải nghe rất là nhiều loại giọng khác nhau. Tại vì trong thực tế đời sống có bao giờ các bạn nghe được giọng chuẩn không? Rất hiếm khi. Yeah. So basically, in real life, it's very hard to listen to native speaker from England, from UK, from England, from America, or from Australia. So normally you would hear a lot of different kinds of voices or different kind of accent from different regions of the world. So this accent of the woman, it's from India, probably India. And so the police officer, it's a UK accent. He has a UK accent. Cái người cảnh sát này là giọng UK đó. So it is important to listen to all the different kinds of accents. Okay, rất là quan trọng để có thể nghe được tất cả các loại accent. So even though it's very difficult to listen to, you have to get used to it.
To get used to something means to adapt to something. Thích nghi với cái gì đó. Các bạn bắt buộc phải nghe tất cả các loại giọng nha, để thích nghi với nó. Okay, so now try to listen once again and answer these. Nghe lại lần nữa 80% này, 80%. Good evening, London Police Department. How may I help you? Good evening. I am calling to report a crime in my house. Yes, can I have your name and address, please? And can you tell me in detail what happened? My name is Claire Saltwater, and I live at 45 Arterial Road, North Stafford. When I arrived home just about 10 minutes ago, I realized that the front door wasn't locked and my furniture, all the cupboards and shelves were open, my desk drawers too. All my stuff was all over the floor, and my laptop is missing. I also couldn't find my lovely cat Fluffy. Oh my god, she was sleeping alone on the carpet when I went out 3 hours ago to do my food shopping. I love her very, very much. Please find her. Don't worry, miss. We will try our best to find her. I've dispatched a team to your location now. We need to make sure you are safe and the burglar isn't there anymore. They will be there in 5 minutes. Please go out and lock the front door right now. Was anything else stolen? Was anybody injured? I couldn't find my jewelry box and essential oil diffuser anywhere. Also, my fine collection of organic oils were gone too. I dare not look in the other rooms yet. Oh, I just noticed an expensive painting was stolen too. 5 minutes later, a fully equipped team arrives. They check all the rooms carefully. It's safe now, Miss Saltwater. It seems that the burglar left the place when you were walking home. Is there anything else missing from your home? A pair of headphones were stolen and also my electric violin. Gosh, that was so expensive. My digital piano is still here though. The burglar must have known your daily schedule to act like that. Have you seen anything suspicious lately, miss? Like someone following you? Yes, a few weeks ago, when I was traveling on the bus, I noticed a man in black who eyeing me. Then I saw him smoking with some other people near my home too, when I was enjoying an ice cream outside a small shop a few feet away. One night, I realized that someone was watching me from afar, but of course I couldn't see clearly who they were. It seems like he was trying to learn about your daily routine, to know that you lived alone with your cat. We could check the security camera. The footage might help us identify the thief. Do you usually lock both the gate, the front door and the back door? I used to do that years ago whenever I was at home and outside, but then I thought it was unnecessary as this area is quite safe. So now I normally just lock both doors but not the gate. How about the lights, Miss Saltwater, and the cameras? Oh, I would turn the lights on at around 5 p.m. every day, but since my son moved out, I forgot to do that many times. 3 months ago the camera above the back door broke, and I forgot to call the repairman though, but I think the one in the front is still working fine, so you can check the footage from that one. Okay, now last time, lần cuối cùng các bạn. 100%. Good evening, London Police Department. How may I help you? Good evening. I am calling to report a crime in my house. Yes, can I have your name and address, please? And can you tell me in detail what happened? My name is Claire Saltwater, and I live at 45 Arterial Road, North Stafford.
When I arrived home just about 10 minutes ago, I realized that the front door wasn't locked and my furniture, all the cupboards and shelves were open, my desk drawers too. All my stuff was all over the floor, and my laptop is missing. I also couldn't find my lovely cat Fluffy. Oh my god, she was sleeping alone on the carpet when I went out 3 hours ago to do my food shopping. I love her very, very much. Please find her. Don't worry, miss. We will try our best to find her. I've dispatched a team to your location now. We need to make sure you are safe and the burglar isn't there anymore. They will be there in 5 minutes. Please go out and lock the front door right now. Was anything else stolen? Was anybody injured? I couldn't find my jewelry box and essential oil diffuser anywhere. Also, my fine collection of organic oils were gone too. I dare not look in the other rooms yet. Oh, I just noticed an expensive painting was stolen too. 5 minutes later, a fully equipped team arrives. They check all the rooms carefully. It's safe now, Miss Saltwater. It seems that the burglar left the place when you were walking home. Is there anything else missing from your home? A pair of headphones were stolen and also my electric violin. Gosh, that was so expensive. My digital piano is still here though. The burglar must have known your daily schedule to act like that. Have you seen anything suspicious lately, miss? Like, someone following you? Yes, a few weeks ago, when I was traveling on the bus, I noticed a man in black who eyeing me. Then I saw him smoking with some other people near my home too, when I was enjoying an ice cream outside a small shop a few feet away. One night, I realized that someone was watching me from afar, but of course I couldn't see clearly who they were. It seems like he was trying to learn about your daily routine, to know that you lived alone with your cat. We could check the security camera. The footage might help us identify the thief. Do you usually lock both the gate, the front door and the back door? I used to do that years ago whenever I was at home and outside, but then I thought it was unnecessary as this area is quite safe, so now I normally just lock both doors but not the gate. How about the lights, Miss Saltwater, and the cameras? Oh, I would turn the lights on at around 5 p.m. every day, but since my son moved out, I forgot to do that many times. 3 months ago the camera above the back door broke, and I forgot to call the repairman though, but I think the one in the front is still working fine, so you can check the footage from that one. Okay, good now. Now class. So we can go to the end of the book and we can see the audio script for this. This is audio files number 4. Yes, number 4 here. Now, and then we need also, I need to open this file again, new, for of course the answer. Number 3 is here, now it's number 4, so it should be here. Okay, so now first of all, which items or things from your list were stolen, class? Bị mất cái gì các bạn? Laptop. Anything else? F. Cat. Painting. Painting. Violin. The violin. What else? Như là books. No, it's a cat. Now, a cat, a laptop, a painting, a violin, và bà mất cái headphone nữa, a pair of headphones, một đôi headphone, tại vì lúc nào cũng phải bên trái bên phải. So they always left headphones and right headphones. So this is a pair of headphones, okay? And she also lost an essential oil diffuser, cái mà gọi là máy khuếch tán tinh dầu của cổ, and a collection of essential oil, một cái bộ sưu tập của những cái bộ tinh dầu mà tốt, mà mắc tiền lắm nha các bạn. So basically, good essential oil can be extremely expensive, you know.
And then next is what did the police officer tell her to do? Người sĩ quan cảnh sát này nói cho cô biết là làm gì các bạn, tại sao? Class. Remember. No. The police officer actually told her to go out and lock the front door immediately. Why? Because it is for her own safety. Người cảnh sát này nói cho cô biết là đi ra ngoài và khóa cái cửa chính ngay tức khắc. Đó là ngay cái đoạn giữa của cái đoạn nghe các bạn. Điều này là cho cái sự an toàn, an nguy của riêng cô này mà thôi. Tại sợ tên trộm còn trong nhà. It's like because maybe the burglar was still in her home, so have to make sure that she is safe first, okay? Phải đảm bảo là cô an toàn cái đã. Okay. So what is the moral message of the story? Câu hỏi số 1 cái này thì sai từ do này. Say again. Cái câu hỏi số 1 đó, cái từ do như trở lại thơ. Say again. No. This is your list because this is what you made here. Cái đó là cái danh sách của các bạn làm ở trên đây chứ không phải là cái danh sách của cổ nha. Dạ rồi. So it is your list because you made it from here, from 1.1. Dạ. So number 3, what is the moral or message of the story? Thông điệp của cái câu chuyện này là gì? Hay là học được bài học gì từ câu chuyện này? The answer is B. To show that crime could happen anywhere, để chỉ rằng là tội phạm hay các vụ án có thể diễn ra bất kỳ lúc nào. Because why? Look at the main idea of the whole audio file number 4. Các bạn nhìn vào cái main idea, cái ý chính của cả cái audio file số 4 xem nó nói về cái gì là chủ yếu. It talks about only a case of a person, right? Nó chỉ nói về một cái case, một cái trường hợp của một người mà thôi. And then happens when it happened, nó diễn ra lúc nào. And so nó nói là một số thời điểm khác nhau. It talks about different time. You know, it can happen when you are out during the day. Có thể diễn ra vào trong ngày và lúc mà mình đi ra ngoài chẳng hạn. Và nó chẳng có liên quan đến chuyện là nên sống với người nào khác cả. Tại sao không? Tại vì nó có một cái chỗ là duy nhất nó nói là cổ sống với con mèo của một mình thôi. Nhưng mà nó chỉ là một cái ý nhỏ xíu trong cả cái bài đó thôi. So basically, there was a mention of the fact that the Miss Saltwater, the woman, she lives alone with a cat, but that is only a small bits of information, a small piece of information in the whole audio file number 4. So it is not to always live with someone else. Nó chỉ là một cái mẫu thông tin rất là nhỏ bé trong đó thôi. Cái đại ý của cái bài nó sẽ nói được cái thông điệp. So the main idea of the story will tell you what is the message of the story or the moral of the story. You have to look at the main picture. Các bạn được dạy là phải nhìn vào cái ý chính của cái bài. Nó nói về cái gì thì mới học được cái bài học gì. You know? To always call the police when you feel like someone is talking you. This is again only a small piece of information. She said that a man was eyeing her. So someone was talking her, but that is only a small piece of information and it's not the main idea. Cô có nói là một người đã eyeing, động từ to eye. Nhìn cô giống như kiểu giống như là soi mói á. Nhìn dò hỏi soi mói. The man was eyeing on her, but that is only a small piece of information. Nó chỉ là một cái thông tin nhỏ bé mà thôi. So it is not the moral or the message of the story. No. So B is a correct one. To show that crime can happen anywhere. Để chỉ rằng là vụ án hoặc tội danh hoặc tội phạm hoặc là các vấn đề
mà liên quan tội phạm có thể diễn ra bất kỳ lúc nào. Okay, do you understand it? Yes. Now, Yes. so to answer this, 1.3. So when I arrived home just about 10 minutes ago, I Really. realized. So to realize or realize this one, to realize something, realize, to realize, to realize something, nhận ra cái gì đó. To realize something, to realize someone, nhận ra ai đó. I realized, quá khứ của nó, I realized that the front door, Open. that the front door wasn't locked. Cái cửa chính nó đã không có khóa. That wasn't locked. Okay. Number 2. Khi tôi về đến nhà, when I arrived home, khi tôi về đến nhà, just about 10 minutes ago, chỉ khoảng 10 phút trước, I realized that, tôi nhận ra rằng cái cổng chính nó wasn't locked, nó không có bị khóa. Number 2. The air conditioners in the rooms. Số 2 các bạn. Number 2. The air conditioners in the room were all running. Đều là tất cả đều đang chạy, cả mấy cái máy điều hòa đều đang chạy hả? Were all running. And my furniture, và cái nội thất của tôi, all the cupboards and shelves, tất cả mọi cái tủ và cái chạn chén và cái tủ đựng đồ, were wide open. Nó đều mở mà mở rộng ra luôn á, wide open. My desk drawers too. Mấy cái ngăn bàn của cái bàn làm việc của tôi cũng vậy nữa. Okay. Number 3. My lovely cat Fluffy. Chú mèo dễ thương của tôi tên là Fluffy. Oh my god, lạy Chúa. She... No, sai rồi. It's wrong. She was sleeping alone on the carpet. See, she was sleeping alone on the carpet. Các bạn phải nhận được cái dạng nào nó đang dùng. You have to realize that. What form of the verb did they use? She was sleeping alone on the carpet. Mèo là mèo cái nhưng mới dùng she. So this is a female cat, so that's why it's a she. Con bé đã đang ngủ một mình ở trên cái thảm. When I went out 3 hours ago. Khi mà tôi đi ra ngoài 3 tiếng đồng hồ trước, to do my food shopping, để làm cái chuyện mua sắm lương thực, đồ ăn của tôi. Okay, number 4. I realized that an expensive painting Was stolen. Very good. Was stolen. Oh no. Was stolen. Các bạn thấy không, bấm nhầm một nút cái đó nói chuyện ở đây liền. I just pressed on the wrong button and then immediately it came to there. It's annoying. It's really annoying. Okay, this is 5. This is 4. No, it's this one. Okay, so I realized was stolen. Tôi nhận ra rằng một cái expensive paintings, một cái bức mà tranh vẽ mà mắc tiền, nó đã bị đánh cắp. Number 5. It seemed that the burglar. Number 5 is the burglar left the place. Left. Đã rời. Leave, left. So basically, leave, y kéo dài. Leave, left. Rời đi. Left the place when you were walking home. Kéo dài. When you were walking home. No, chứ phải when you were walking home. Walking home. When you were walking home. Có vẻ dường như rằng
cái tên trộm nó left the place, cái tên trộm nó rời cái nơi này rồi khi mà bà đang đi bộ về nhà. When you were walking home. Number 6. Number 6 it's did you notice? Did you notice anyone stalking you? Bà có nhận ra được. To notice. To notice someone. Notice someone doing something. To notice someone doing something. Bà có nhận ra được ai đó stalking you? Cô bà nhận được ai đó mà theo dõi bà không? Did you notice someone, anyone stalking you? Bà có nhận ra ai đang theo dõi bà không? Number 7. A few weeks ago when I was traveling. When I was traveling on the bus, I noticed a man in black hood eyeing on me. Một vài tuần trước khi mà tôi đang đi trên xe bus, when I was traveling on a bus. Đó là ngữ cảnh đó. So basically that is a context. Context, ngữ cảnh, hoàn cảnh, ngữ cảnh tình huống. A few weeks ago when I was traveling on a bus, khi mà một vài tuần trước khi mà tôi đang đi trên xe bus, I noticed a man in black hood. Tôi nhận là một người đàn ông mà trong cái gọi là cái áo choàng mà màu đen á. Black hood means like something that you can wear as a hood to cover your head. Cái hood nó giống một cái màu mà nó che được cái đầu mình á. I noticed a man in black hood eyeing on me. To eye on someone. To eye on someone means to watch someone intensively. Dõi mắt theo ai đó cẩn thận, một cách cẩn thận. Dõi mắt theo ai đó một cách cẩn thận. Eyeing on someone. Tôi nhận ra một người đàn ông mà đeo cái hood, đeo cái chùm đầu màu đen á, dõi mắt theo tôi. Number 8. Then I số 8 các bạn. Then I realized. Rely hả? Các bạn rely hả? Say again. I can't hear you. Then I saw him smoking. Number 7. Then I saw him smoking with some other people near my home too. Sau đó tôi nhìn thấy cái ông này hút thuốc với một số người khác gần cái nhà của tôi nữa. While I was enjoying an ice cream. Trong khi đó tôi đang thưởng thức một cái cây kem in a small store a few steps away, trong một cái quầy bán kem nhỏ một vài bước, cách đó vài bước. A few steps away. Number 9. One night I realized. Lại realize rồi, nhưng hôm đầu mà. First syllable. Realized. One day I realized. One night I realized that someone was watching me from afar. To watch someone from afar. Quan sát ai đó từ xa. From afar. Quan sát ai đó từ xa. One night I realized that someone was watching me from afar. Một đêm nào đó, tôi nhận ra rằng một ai đó đang quan sát tôi từ xa. Number 10. I used to do. Number 10 is I used to do that years ago.
Tôi đã từng làm điều đó. I used to do that. Tôi đã từng làm điều đó nhiều năm về trước. Whenever I was at home and outside. Bất cứ khi nào mà tôi ở nhà và ở ngoài đường. Tức là bây giờ còn làm các bạn. Chưa. Bây giờ không còn làm nữa mới gọi là đã từng. Now she no longer does that. That's why she used to, you know. Cô không còn làm nữa. She no longer does that. Cô ta không còn làm điều đó nữa. She no longer does that. Cô ta không còn làm điều đó nữa. Okay. Number 11. I Return. Return. Nó chỉ là turn bình thường thôi. Number 11 is I would Would turn. turn. Sorry, I would turn. So would turn. I would turn the lights on at about 5 p.m. every day. Tôi đã từng, would cũng là đã từng luôn. I would turn the lights on. Tôi đã từng là bật những cái đèn lên at about 5 p.m. every day. Ở khoảng 5 giờ chiều mỗi ngày á. Đã từng tức là giờ cậu đâu còn làm đâu. So she used would and used to. It means that right now she no longer does that. Cô không còn làm điều đó nữa. Đã từng mà. Number 12. Then since my son moved out. Since my son moved out. Nối âm nè. Moved out. Since my son moved out, I was so sad and I forgot to do that many times. Và sau đó từ khi mà con trai tôi á, moved out, dọn ra ngoài sống, tôi đã buồn quá và tôi quên làm điều đó nhiều lần. I forgot to do that many times. Number 13. 3 months ago, 3 tháng về trước, the camera above the back door broke down. 3 tháng trước cái camera ở trên cái cổng đằng sau á, cửa sau á, back door, cửa sau, nó broke down, nó bị hư. Cái camera trên nó bị hư 3 tháng trước. Nhưng mà but I forgot. But if I didn't remember, tôi đã không nhớ. I didn't remember, mà tôi đã không nhớ để gọi cái người repairman, người sửa chữa nữa. I didn't remember to call the repairman though. Dù gì tôi cũng đã quên gọi người sửa chữa. Alright, now class, let's go to the audio files now. Tập đọc nào. Ủa sao các bạn Phúc đâu ta? Where's Phúc? Did he say something? Hình như Phúc bị vấn đề mạng hay sao á. Maybe he has an internet problem. He cannot get access. Interesting. Now, anyway, let's do this. Nghiêm đọc đi em. Police officer. Good evening. London Police Department. How may I help you? Good evening. London Police Department. How may I help you? Good evening. I'm calling to report a crime in my house. Good evening. I'm calling to report a crime. Report. Bật ra, cái âm nó bật ra. I'm calling to report a crime in my house. A crime in my house. Chào buổi chiều tối. Bộ phận cảnh sát của London. Tôi có thể giúp gì cho bà? Good evening, chào buổi chiều tối. Tôi đang gọi để mà tường thuật một cái vụ án ở nhà tôi. Một cái vụ trộm ở nhà tôi. Vụ án nhà tôi. Tiếp đi em. Yes. Yes, can I have your name and address, please? And can you tell me in detail what happened? Very good, rất tốt. Phát âm đúng. You have good pronunciation. Good. Yes. Vâng, tôi có thể có tên chị và địa chỉ của chị được không?
Làm ơn. And can you tell me in detail? Và chị có thể nói cho tôi biết chính xác, chị có nói cho tôi biết chi tiết điều gì đã diễn ra không? What happened? Okay, just continue. My name is Claire. Claire, salt Claire, water. salt water. And I Cái believe họ là vậy á, cái họ người ta vậy á. Claire And I- salt water. salt water. And I live at 45 Arterial Road, North Stafford. And I live at 45 Arterial Road, North Stafford. Stafford. Nha. Stafford. Stafford. When I arrived mới đúng nha. home, Stafford. just When I about arrived home, just about 10 minutes ago, I I realized realized that the front door wasn't locked, wasn't locked, and my furniture furniture or all the cupboards and shelves all the cupboards and shelves SH and shelves were open. My desk drawers too. My desk drawers too. Drawers My desk drawers too. drawers too. All my stuff all my stuff was all over the floor. all my stuff was all over the floor, and my laptop is missing. I also couldn't find my lovely cat, Fluffy. Oh my gosh, she was sleeping. She was sleeping alone. Sleepy. She was sleeping alone. Alone. She was sleeping alone on the carpet. On the carpet. When I went Carpet. When I sleeping went alone on the carpet when I went out. 3 hours ago to do my food shopping. My food shopping. I love her very, very much. Please find her. I love her very, very much. Please find her. Rain and Okay. very voice. Okay, very good. Tên tôi là Claire Saltwater. Và tôi sống ở cái đường gọi là ở North Stafford, tên là đường Arterial Road, đường huyết mạch á. Arterial nó liên quan cái chữ artery. So basically the word artery là động mạch. Tức là cái động mạch là cái mạch máu mà đưa máu từ tim đi nuôi cơ thể á. So an artery brings blood from the heart to the body. Arterial is an adjective. Đường huyết mạch đó, Arterial Road, North Stafford, 45 Arterial Road, North Stafford. When I arrived home, khi mà tôi về đến nhà chỉ 10 phút về trước, I realized the front door wasn't locked. Tôi nhận ra rằng cửa chính đã không có khóa. And my furniture, đồ đạc nội thất của tôi, all the cupboards and shelves were open. Tất cả cái tủ chạn chén và tất cả các tủ đựng đồ và shelves là tủ sách đều đã mở ra. My desk drawers too. Những cái ngăn bàn của cái bàn làm việc của tôi cũng vậy nữa. All my stuff was all over the floor. Tất cả mọi thứ đồ này đó của tôi, tất cả mọi thứ đồ này của tôi was all over the floor. All over the floor. Nó ở khắp trên sàn. Ở khắp trên sàn, bừa bãi. Ở khắp trên sàn đó là bừa bãi. My laptop is missing. Và cái laptop của tôi nó cũng biến mất nữa. Nó cũng missing, nó cũng biến mất nữa. I also couldn't find my lovely cat Fluffy. Oh my god. Tôi cũng không thể nào tìm được cái
Chú mèo dễ thương tôi tên là Fluffy. Ô lạy Chúa, oh my god. She was sleeping alone on the carpet. Cô này, con bé cô bé đã đang ngủ mình ở trên cái thảm. When I went out for 3 hours ago, khi mà tôi đi ra ngoài 3 tiếng đồng hồ trước, to do my food shopping, để mà làm chuyện mua sắm đồ ăn. I love her very very much, please find her. Tôi yêu con bé này lắm lắm luôn, làm ơn tìm giùm tôi. Okay, now continue please, Miss Mo. Don't worry, miss. Don't worry, miss. I will check. Don't worry, miss. Miss, I will try our best to find her. We will try our best to find her. Best. We will try our best to find her. We will try our best to find her. Our best. Our best to find her. Okay, I have dispatched a team to your location now. I will dispatch a team to find location now. We need to make sure you are safe. You are safe. And the burglar isn't there anymore. And the burglar isn't there anymore. They will be there in 5 minutes. Please. In 5 minutes. Please go out and lock the door. Please go out and lock the front door right now. Please go out and lock the front door right now. The front FR. Front door right now. The front door right now. Wasn't anything else stolen? Was anybody injured? Injured. To be injured. To be injured, bị thương. Or to get injured is the same thing. Cùng nghĩa. Were there anybody injured? Đừng lo cô. Don't worry, miss. We will try our best. Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức to find her, để tìm ra được chú mèo này. Cô mèo này chứ. Her mà. We will try our best. We will try our best. We will try our best to find her. Chúng tôi sẽ làm điều tốt nhất có thể để tìm được cô bé này. I have dispatched a team to dispatch a team, đã cử đi một đội để làm cái gì đó. To dispatch a team, đã cử đi một cái đội. I've dispatched a team to your location now. Tôi đã cử đi một đội đến cái địa điểm của chị bây giờ rồi. We need to make sure you are safe and the burglar isn't there anymore. Chúng ta cần phải đảm bảo, make sure, rằng chị đang an toàn và cái tên trộm nó không còn ở đó nữa. And the burglar isn't there anymore. They will be there in 5 minutes. Họ sẽ đến đó vào trong vòng đúng 5 phút. Please go out and lock the door, front door right now. Làm ơn đi ra ngoài và khóa cái cổng chính ngay bây giờ. Right now. Right now. Ngay bây giờ. Nó bằng chữ immediately. Hoặc là at once. At once. Ngay lập tức. Ngay bây giờ. At once. Immediately. Right now. Ngay bây giờ. Was anything else stolen? Đã có cái gì khác bị trộm không? Was anybody injured? Đã có ai bị injured? Có ai bị thương không? Okay. Now, Miss Ian, please. I couldn't find my jewelry. I couldn't find my jewelry box
and essentials are dispersed anywhere. Also, my files collection. Fine collection. My Collection. collections My of fine collection of organic oils. organic oils were gone. Organic oils. Organic oil was gone. Oils. Y có y ngắn L nè. Y ngắn L nè. I-L. I-O nhá không? I-O. Oils, Cho nên là oils. oils, Oil. Oil. oil Organic oils. Organic oils. was gone. Organic oils were gone too. Organic oils was gone too. I dare Okay. not look. I dare not. I dare not. I dare not look in the other rooms. Yes. Oh, I just noticed. I just noticed an expensive painting was stolen too. I just noticed an expensive painting was stolen too. Okay, I couldn't find, tôi đã không thể tìm được. Can, cannot là can't. The past tense is couldn't. Past tense of can is could. Past tense of can't is couldn't. Nó là dạng quá khứ của nhau thôi. Can thì quá khứ là could. Còn can't, quá khứ là couldn't. I couldn't find my jewelry box. Tôi đã không thể tìm được cái hộp đựng nữ trang của tôi. My jewelry. My jewelry box, hộp đựng nữ trang của tôi. An essential oil diffuser anywhere. Và cái máy khuếch tán tinh dầu chỗ nào nữa. Also my fine collection. The word fine as an adjective, it means tinh xảo, chất lượng cao. My fine collection of organic oils. Cái bộ sưu tập chất lượng cao và về dầu hữu cơ của tôi nó biến mất luôn rồi. Tinh dầu hữu cơ á. You know, organic oils can be extremely expensive. Mắc lắm luôn á, phải không đâu? I dare not look in the other rooms yet. To dare to do something means dám làm cái gì đó. However, to dare someone to do something nó lại có nghĩa là gì? Thách ai đó. Thách ai đó làm cái gì đó. To dare someone to do something is different from to dare to do something, okay? Be careful. For example, I dare you open that door. Tôi thách anh chị mở cái cửa đó luôn á. Tôi thách anh chị dám mở cái cửa đó luôn á. I dare you open that door. And then dare to do something, dám làm cái gì đó. I dare not look in the other rooms yet. Tôi không có dám nhìn vào những phòng khác nữa. Tôi vẫn chưa có dám nhìn vào những phòng khác nữa. Oh, I just noticed an expensive painting was stolen too. Oh, tôi vừa mới nhận ra một cái bức tranh vẽ mắc tiền nó đã bị mất luôn. Okay, 5 minutes later, a fully equipped. Đọc đi em, please. Yến, please. 5 minutes later, a fully equipment. A fully equipped. Âm tê cuối. A fully equipped. Nó không có rung lên cho nên là equipped. Team. It's not equipped. Fully equipped team arrives. A fully equipment team arrives. A fully equipped team arrives. Fully equipped teams arrive. They check all the rooms carefully. They check all the rooms carefully. Oh, they check all the rooms carefully. They check all the rooms carefully. Ok, 5 phút sau đó một cái đội mà được fully equipped, được trang bị đầy đủ đã tới. Họ kiểm tra tất cả các phòng một cách cẩn thận. Alright, now back to Nghiêm, please.
It's safe now, Miss Saltwater. Em đọc hai này đi, please. These two. It's safe now, Miss Saltwater. It's safe now, Miss Safe. It's It safe. is. It's safe now. Safe now, Miss Water. Miss Salt Water. It seems that the butler left the place. It seems that the butler left the place when you were walking home. Is there anything else missing from your home? Is there anything else missing from your home? Okay. Headphones. Oh, this is a pair of headphones. Sorry. A pair of headphones was stolen. A pair of headphones were stolen. And Stolen. Was stolen. Was stolen. were stolen. Stolen. And also Stolen. electric. And my electric violin. Electric violin. Electric violin. Lost. That was so expensive. My digital piano. My digital piano is still there though. Is still here. So. Okay, it's safe now. Bây giờ an toàn rồi, ổn rồi, an toàn rồi. Cô Saltwater. It seems that, có vẻ dường như rằng, the butler left the place when you were walking home. Tên trộm đã rời nơi này khi mà chị đang đi bộ về nhà. Is there anything else missing from your home? Liệu có bất kỳ thứ gì nó missing, nó biến mất từ nhà của chị không? A pair of headphones were stolen and also my electric violin. Một cái cặp đôi tai nghe đã bị mất cắp. Và cái violin điện của tôi cũng vậy. Gosh, that was so expensive. Lạy Chúa. Gosh, nó giống như cách nói khác của God vậy đó. It's like another way to say God. Chúa ơi. That was so expensive. Cái đó nó mắc lắm luôn á. My digital piano is still here though. Cái piano điện, piano kỹ thuật số tôi vẫn ở đây luôn. Dù gì thì cũng như vậy. Okay. Tiếp luôn. Okay, now Miss Mer, please. These two. Yeah. The burglar must have known your daily schedule hoặc là schedules. Yes. Burglar must have known the daily schedule. Known. Okay. No, new, known. Known. Thus. O-N. Known. O-N. Known. Must have known your daily schedule. Your daily schedule to act like that. Have you seen anything suspicious lately? Have you seen anything suspicious lately, Miss? What? Lately? Suspicious lately, Miss? Suspicious lately, Miss. Like someone following you. Like someone following you? Nó là phải lên giọng tại cuối câu mà. Và có dấu hỏi Like nữa. someone following you. It's a question mark there, so you have to raise your voice. Like someone following you? Suspicious. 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 Suspicious là đáng nghi. Đáng nghi ngờ. Đáng nghi ngờ. Suspicious. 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 Now, the burglar must have known your daily schedule to act like that. Cái tên trộm nó kiểu gì cũng đã biết được. Must have known. Must have known. Chắc chắn đã biết được cái gì đó. Tên trộm chắc chắn đã biết được cái daily schedule, cái lịch trình làm việc của chị để mà nó hành động như thế này. Have you seen anything suspicious lately, Miss? Chị có nhìn thấy cái gì mà đáng nghi gần đây không? So lately means gần đây. Chị thấy gì đáng nghi gần đây không? Cô hay chị đó. Like như là like someone following you. Ai đó đi theo chị không? Có ai đó đi theo chị không? Okay.
Continue, please. Yes, a few weeks ago. Yes, a few weeks ago. A few when weeks. A few A weeks few ago. weeks ago, when I was traveling on the bus, I noticed a man in black hood eyeing me. black hood eyeing me. Eyeing Then me, eyeing on me đều được nha. So eyeing me and eyeing on me, same thing. It's fine. eye on me. I noticed a man in black hood eyeing me. I noticed a man in black hood eyeing me. Then I saw him smoking with some other people near my home too. Then I saw him smoking with some other people near my home too. When I was enjoying an ice cream outside A small shop a few feet away. a small shop a few feet away. One night, I realized that I realized that someone was watching me from afar. But of course, I couldn't see clearly who they were. Who they were. I couldn't see clearly who they were. I couldn't see clearly who they were. Okay, very good. Oh, yes, vâng, một vài tuần trước khi mà tôi đang đi lại trên xe bus, tôi nhận một người đàn ông ở trên cái black hood, một cái đàn ông mà đeo cái chùm đầu màu đen á, đã nhìn quan sát tôi. Then I saw him smoking. Sau đó tôi mới thấy ông ta hút thuốc với một số người khác gần cái nhà của tôi nữa. When I was enjoying an ice cream, khi mà tôi đang thưởng thức, ngữ cảnh là khi tôi đang thưởng thức một cái cây kem ở bên ngoài một cái shop nhỏ, cách đó vài a few feet. Ở bên nhiều khi cái người phụ nữ này họ lại thích xài chữ feet để nói về độ dài, so a few feet away, cách đó vài feet. One night, một đêm tôi nhận ra rằng ai đó đang nhìn tôi từ xa. Someone was watching me from afar. But of course, I couldn't see clearly. Tôi đã không thể nào nhìn rõ ràng được họ là ai. I couldn't see clearly who they were. Okay, Ian, please. These two, please. Hai đoạn này. It seems like he was trying to learn about your daily routine. Your daily to know that you lived alone with your cat. Lived alone with your cat. Alone. To live alone with your cat. Live alone with your cat. We could check the security camera. We could check the security camera. Security camera. The footage. AGE cuối đọc là each. EDZ. So AGE at the end you pronounce like edge. Footage. The footage might help us identify the thief. The footage might have. The footage might help us. The footage might help us identify the thief. Help us identify the thief. The thief. To usually lock, pull the gate, the front door and the back door. Back door. The back door. Back door. The back door. The back door. Back door. Okay, it seems like có vẻ dường như là he was trying to learn about your daily routine. Hắn ta đã và đang ráng làm sao mà học được cái routine, cái nhịp làm việc hàng ngày của chị. Daily routine. Daily routine.
daily routine, việc hay làm hàng ngày, daily routine của chị. To know that you lived alone with your cat. Để biết rằng là chị đã từng sống một mình và với con mèo của chị. We could check the security camera. Chúng ta có thể kiểm tra cái camera mà an ninh. The security camera. The footage. Security. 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 An ninh. The security camera. The footage. The footage. Edge, EDZ là edge đó. The footage. The footage là cái đoạn băng ghi lại. The footage might help us identify the thief. Cái đoạn băng ghi lại có thể giúp chúng ta xác định được cái tên trộm đấy. So, the thief or theft. Thief or theft is the same as a burglar. Very similar. Đồng nghĩa thôi. Thief, theft or burglar, same thing. Cũng là tên trộm đột nhập vào nhà lấy đồ thôi. Do you usually lock both the gate, the front door and the back door? Chị có thường là khóa cả hai cổng không? Cổng chính, cổng trước và cổng sau không? Okay, continue please. I used to do that. I used to do that years ago whenever I was at home and outside, but then I thought it was unnecessary. It was unnecessary. No, từ này bắt đầu là bằng necessary, cho nên là unnecessary. Unnecessary as this area is quite safe. It's quite safe. Quite safe. So now I normally just lock both doors, but not the gate. So now I normally just lock both doors. Lock both doors. Lock both doors. Both. Chứ phải là both. Both. Động chữ bờ với chữ bờ. Bờ với pờ, trời ơi, hai cái âm đó bắt buộc phải luyện. Both doors, but not the gate. Both doors, but not the gate. Okay. Tôi từng làm điều đó nhiều năm về trước. Bất cứ khi nào tôi ở nhà và khi ra ngoài. Nhưng mà sau đó thì I thought it was unnecessary. Cái từ gốc của nó là necessary. Không cần thiết. Nhưng mà sau đó tôi lại nghĩ nó không cần thiết. Bởi vì cái khu vực này thì nó khá là an toàn. As this area is quite safe. Quite safe. Khá là an toàn. So now I normally just lock both doors. Cho nên bây giờ tôi bình thường tôi chỉ khóa cả hai cái cửa luôn, nhưng mà không có khóa cái cửa cổng. Gate là cửa cổng nha. Gate, cửa cổng. Okay, now quay lại nghiêm về vậy. How about the lights, Miss Saltwater, and the cameras? How about the lights, Miss Saltwater, and the cameras? Oh, I would turn the lights on at around 5 p.m. every day. 5 p.m. every day. 5 p.m. every day. p.m. every day. But since my son moved out, I forgot to do that many times. 3 months ago. 3 months ago, the camera above the back door. Em đọc phải rõ ràng ra hơn. Try to be more clear. The camera above the back door broke, and I forgot to call the repairman. Though, but I think the one in the front is still working fine. But I think the one in the front is... I think the one
in And the the front front is still working fine. is still working fine. So you can check the The footage from that one. from that one. Okay, very good. Now, vậy thì how about vậy thì về những cái bóng đèn thì sao? Cô Saltwater và những cái camera thì sao? Oh, I would turn the lights on. Tôi đã từng là bật những cái đèn lên khoảng 5 giờ chiều mỗi ngày at around 5 p.m. Phải là p.m. nha. P. 5 p.m. every day. Khoảng 5 giờ chiều mỗi ngày. But since my son moved out, nói âm, moved out, nhưng mà từ khi con tôi dọn ra ngoài, I forgot to do that many times. Tôi quên làm điều đó nhiều lần. 3 months ago, the camera above the back door broke. 3 tháng trước, cái camera bên trên cái cổng, cái cửa sau á, nó broke down, nó bị bể, nó bị hư. And I forgot to call the repairman though. Và tôi quên gọi cái người sửa chữa, nhiều gì cũng quên gọi người sửa chữa nữa. But I think the one in the front is still working fine. Mà tôi nghĩ cái nằm ở phía trước á, nó vẫn còn hoạt động tốt và hoạt động ổn thôi. So you can check the footage from that one. Cho nên là anh có thể kiểm tra cái đoạn băng từ cái bên đó, từ cái máy đó, từ cái camera đó. Okay, let's take a break first. Break 5 phút mọi người. Okay, back to it. Now we need to continue. So let's go to 1.4 now. Please look at all the sentences 1 to 13 in exercises 1.3. Các bạn nhìn vào tất cả câu 1, câu 13 đi. Ở cái câu bài 1.3 này và trả lời câu sau sau đây. And answer the following question. Number 1. Which sentence talks about an action that is in progress? Câu nào nói về một cái hành động mà nó đang trong tiến trình? To be in progress. Đang trong tiến trình diễn ra. Or was happening. Hoặc là nó đang diễn ra ở trong quá khứ. Or was happening in the past. Number 2. Which sentences provide a context for an action to happen? To provide a context for an action to happen. Cung cấp một ngữ cảnh, bối cảnh cho một hành động nó diễn ra. And an action, và một cái hành động nào đó. Tức là nó một cái bối cảnh nào đó, rồi một cái hành động. So number 3, which sentences talk about a single completed action? Một cái hành động mà được hoàn thành rồi, đơn lẻ trong quá khứ. A single completed action in the past. Number 4, which sentences describe a series of many completed actions in the past? Những câu nào nó miêu tả một cái sâu chuỗi, a series of something, một chuỗi những cái gì đó, một chuỗi nhiều cái hành động mà được hoàn thành rồi trong quá khứ. A series of many completed action in the past, like action 1, action 2, action 3, action 4, something like that. Nhiều hành động 1, 2, 3, 4 gì đó trong quá khứ. Number 5, which sentences talk about a repeated action in the past? Những câu nào nói về một cái hành động mang tính lặp lại trong quá khứ, or a past habit. A past habit. Một cái thói quen trong quá khứ. Number 6. Which four tenses or structures are used in sentences 1 to 13? 4 câu hoặc cấu trúc gì được sử dụng ở cái câu 1, câu 13 các bạn? Okay, please. Quay lại để các bạn xem lại điền vào cái này. Okay, now, so the sentences that talk about an action that was in progress or was happening in the past are basically sentence 2, were all running. An action that was in progress in the past, một hành động đang diễn trong quá khứ, đó chính là were all running. So sentence 2, the air conditioner in the room were all running. Những cái máy điều hòa nhiệt độ ở trong những cái phòng đều đã đang chạy, were all running.
So the sentences that provide a context for an action to happen and an action, những câu nào cung cấp một cái ngữ cảnh, một cái hoàn cảnh, bối cảnh cho một hành động nó diễn ra và một cái hành động. So basically number 2 it's sentence 3, 5, 7, 8 and 9. 3, 5, 7, 8 and 9. If you look at this one, she was sleeping alone on the carpet. That is the context. Đó là cái ngữ cảnh đó. Cô bé đã đang ngủ một mình trên cái thảm, đó chính là cái bối cảnh. When I went out 3 hours ago to do my food shopping, that's an action. Đó là cái hành động, là tôi đi ra ngoài 3 tiếng trước đi mua sắm đồ ăn. Một bối cảnh và một hành động. 5, okay. It seemed that, okay, the burglar went in the place when you, the burglar left the place when you were walking home. So, when you were walking home, that's the context. Bối cảnh là gì? Khi mà chị lúc đó đang đi bộ về nhà. The action is the burglar left the place. Cái hành động đó là cái gì? Tên trộm nó rời nơi đó. Bối cảnh là gì? Khi chị đang đi về nhà. Number 7. When I was traveling on a bus, that is a context. Khi mà tôi đang đi trên xe bus, đó chính là cái bối cảnh đấy. I saw a man in a black hood eyeing on me. That is an action. Cái hành động là gì? Tôi thấy một đàn ông. Bối cảnh là gì? Khi tôi đang trên xe bus. And number 8. I saw him smoking. That is an action. Đó là một hành động, là tôi thấy hắn đang hút thuốc. Where's the context? When I was enjoying my ice cream. Đó, cái bối cảnh là khi tôi đang thưởng thức cái kem thì tôi thấy ổng. Đó là cái bối cảnh và cái hành động đó. And then so there's another one. It's number 9. I noticed that it's an action. Someone was watching me from afar. That is a context. Cái bối cảnh đó là gì? Khi ai đó đang nhìn tôi từ xa. Hành động là gì? Tôi nhận ra điều đó. Đó, mọi người thấy không? You see? Any question? No. Sure? Yes. Okay. So, which sentences talk about a single completed action in the past? Những câu nào nói về một cái hành động đơn lẻ mà được hoàn thành rồi trong quá khứ. So, number 3 is sentence 1 wasn't locked. Những cái tủ đã không có khóa. Number 2 were. Number 4, 6, 10 was, and number 13. Hành động mang tính đơn lẻ, không mang tính tiếp diễn. So, single completed action mean like it happened, it just happened, it doesn't continue. Nó chỉ diễn ra thôi, chứ nó không có mang tính tiếp diễn, you know. Nó đã không khóa, nó đã như thế nào. Something like that. So, 1, 2, 4, 6, 10, and 13. When I went home, I noticed that the front door wasn't locked. Đó, 3 cái hành động đơn lẻ đó, hoàn thành rồi đó. So 3 single completed actions. It's not continuous at all. Nó không có mang tính tiếp diễn. It's not continuous. Không mang tính continue, nó không mang tính tiếp diễn. Continuous. 2, it's all the cupboards and shelves were wide open. Đó, một hành động là were wide open. That is single completed action. Oh, sorry. Mới đạp vô, mới lỡ đạp cho bé mèo nè. Oh, sorry, Fluffy. Oh. No, my cat name is not Fluffy. Her name is Aisha. Sorry, Aisha. Okay. I noticed that an expensive painting was stolen. Đó là 2 hành động. The 2 single completed action. What else? 6, 10, and 13. Did you notice someone stalking you? Chị có nhận ra ai đó không? Did you notice? That is one action. 10 and 13. Whenever I was at home and outside. I was at home and outside. That's a single completed action. 13.
13. The camera above the back door broke. That is one action. Đó, cái hành động là nó bị bể. That's one single completed action. And I forgot to call the repairman. That's the second action. Đó là hành động thứ hai đó. Mà đơn lẻ đó. So, number 5. Which sentences talk about a repeated action in the past or past habit? Những câu nào nói về một cái hành động mang tính lặp lại quá khứ các bạn, hay là một cái thói quen trong quá khứ? Which one? We have number 10 and 11. So we have I used to do that years ago. That is a past habit. Tôi từng làm điều đó nhiều năm về trước. Nó là một thói quen quá khứ. 11. I would turn the lights on. Tôi đã từng bật mấy cái đèn lên. That is a past habit. Tôi đã từng bật những đèn lên. Đó, câu 10, 11 đó. Which four tenses and structures are used in sentences 1 to 13? Những thì hoặc cấu trúc nào được sử dụng ở cho câu 1, câu 13? Đó chính là past simple or simple past, past continuous, quá khứ tiếp diễn, quá khứ đơn, used to and would, dạng đã từng á. Hello Fluffy. Oh, Aisha, sorry. Now, let's do grammar. Nào đọc grammar này mọi người. Okay, đến lượt bạn nào đọc nhỉ? Whose turn to read is that? Hình như là Mơ á. Yeah. Miss Mơ, please. Yeah. Past simple. Verb plus ed or d. The burglar left. Negative sentence. Did not plus verb. I didn't know anybody. Did plus verb. Did you notice anyone? Did you notice anyone? Warning. A regular verb. Many English. Irregular. Regular verbs. Irregular verbs. Irregular verbs. Irregular verbs. And yes. Many English verbs are irregular. Go, went, gone. Come, came, come. Write, wrote, written. Written. Write, Written. wrote, written. Written. Write, wrote, written. Write, wrote, written. Eat, ate, eaten. Eat, ate, eaten. Drink, drank. Drunk. See part F of Unit 4. These are... See part F of Unit 4. These are sadly very commonly used words. They are sadly very commonly used words. The verb be is a regular. I, he, she, it, was. You, we, they, were. Irregular verbs, nó gọi là động từ bất quy tắc. Những động từ bất quy tắc. Nào các bạn xem này. So basically irregular verbs, rất nhiều cái từ trong cái động từ trong tiếng Anh nó gọi là những động từ bất quy tắc. Go, went, gone chẳng hạn. Come, came, come. Write, wrote, written. Speak, spoke, spoken. Eat, ate, eaten. Drink, drank, drunk. Cái part F của cái bài số 4 này nó sẽ có một cái bảng động từ bất quy tắc. So basically you will see a table of irregular verbs at part F of Unit 4. These are sadly very commonly used words. Những cái đó là những cái động từ mà rất là buồn, là những động từ mà được sử dụng rất thông thường luôn mà nó lại bất quy tắc. So it's you know why it's like that? Tại sao những động từ rất thông thường hàng ngày nó lại bất quy tắc các bạn? You know why? Tại sao không chỉ thêm ed cho nó quen, cho nó dễ? Why it's not like just put ed in there? Why?
because people have used them so common that they tend to change the words according to what they think sounds good. So it becomes irregular verbs. The other verbs that people do not use as often, they can still put an ed in there. And so they have not used it enough to become, so they would become irregular verbs. You know what I mean? Do you know what I mean? No. Trời ơi, nghe không hiểu hả? Thiệt luôn á. You understand what I mean? Ok. Những cái động từ bất quy tắc á, thường là những động từ con người ta sử dụng một cách thông thường quá đến cái mức mà sao? Con người ta thấy cái âm thanh nó phát ra nó hay, người ta chọn thôi. Ta thích nó gọi như thế nào thì gọi thôi. Cho nên nó gọi là nó sẽ gọi là bất quy tắc những cái mà rất thông thường như từ ăn, từ uống, từ đi chẳng hạn, nó cũng bất quy tắc nữa. Giờ tổ tiên nó quá nhiều lần. Giờ tổ tiên của sáng lập này. Thì con người ta sử dụng nhiều quá thì người ta thích nghe cái âm thanh nó phát ra như vậy, nó hợp lẽ người ta hơn, thích hợp người ta hơn thì người ta chuyển thôi. Cho nên nó có rất nhiều cái phiên bản nha, chứ không phải không đâu. Cho nên nó chẳng có thông qua quy tắc nào cả, nó chỉ tuân theo quy tắc là nghe hợp lỗ tai, nghe nó ok ổn là nó thành quy tắc thôi. Và những cái từ mà nó theo quy tắc thì đi á, thì là những từ ít được sử dụng hơn. Cho nên người ta vẫn chưa đủ cái số lượng thời gian để mà nó bị biến đổi thành những từ bất quy tắc, you know. Nó chỉ đơn thuần vậy thôi. Đó là cái lý do đó. The verb be is irregular. Ngay cả cái động từ to be nó cũng bất quy tắc nữa. Was, were nè, I, he, she, it was nè, you, were, they, you, we, they, were nè. Please continue. Now Ian, please. We use the past simple. We use the past to talk about single completed actions. Single completed actions. Single completed actions. In the past, the term is often mentioned. Yesterday, Paul called me and asked me out for dinner, but no time reference is necessary. It is already known from the context of the story. How did Paul know How did Paul know that I would be free? Related to that I would be free? Know that I would be free. Related to the stories above. The stories above. Ok, chúng ta sử dụng cái thì quá khứ đơn. Thứ nhất là để nói về một cái hành động, những cái hành động mà đơn lẻ mà được hoàn thành rồi ở trong quá khứ. Và cái thời gian thì người ta thường là nhắc đến cái mốc thời gian. Ví dụ ngày hôm qua là mốc thời gian này. Paul gọi tôi và ask me out là hỏi tôi có muốn đi ra ngoài ăn không, muốn ra ngoài ăn tối không, ask me out for dinner. Đó, hành động là gọi và hỏi. The action is called and ask, and the time is yesterday, you know. But no time reference is necessary. No time reference is necessary. Sự tham chiếu thời gian, time reference, sự tham chiếu, tham khảo, mốc tham khảo về thời gian. Nhưng mà không có mốc tham khảo thời gian cũng không cần thiết đâu. Nếu mà người ta đã biết rồi, if it is already known from the context of the story, nếu người ta đã biết rồi từ cái ngữ cảnh của câu chuyện, người ta đã hiểu rồi thì không cần phải nêu mốc thời gian lại đâu. How did Paul know that I will be free? Làm thế nào ông Paul biết được là tôi sẽ rảnh? Tức là nó liên quan đến câu chuyện bên trên, là người ta nói là yesterday rồi, không cần phải nhắc lại thời gian nữa. So it's related to the story above. I do not need to mention the time yesterday anymore. You know? Now, number 2. Nghiêm, please. To give a series of actions. To give a series of actions in the order that they happened.
Action A happened before B, and B happened before C. 4. Sat down. Ordered 2 glasses of champagne and told me to choose the food for us. We often use words like next and or then. Next. Like next. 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 And or And then or then to indicate the sequence of events. indicate the sequence of events. Okay, let's continue. How do you say this word? Champagne. 2 glass of champagne. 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 How do you say that? Rượu. Order 2 glasses of champagne. Can you say that? Hello? Yeah. Can you say that? 2 glasses of champagne. Glasses of champagne. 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 Okay, good. And told me to choose the food for us. And told me to choose the food for us. Okay. Let's okay. Next, he asked the resident pianist to play a romantic song. Then he tipped him and asked me if I wanted to dance. Next, he asked the resident pianist to play a romantic song. Then he tipped him and asked me. He tipped him and asked me if I wanted to dance. Okay. Chúng ta thường sử dụng những từ như next, and hoặc là then để mà indicate. To indicate something. Để chỉ định ra điều gì đó. Để chỉ định ra được cái sâu chuỗi những sự kiện. The sequence of events. Những sâu chuỗi sự kiện. Để chỉ định là những sâu chuỗi sự kiện, tức là sự kiện nào diễn ra trước, nào sau á. So basically, which one is first, which one is next, which one is then, and something like that. Sau đó, anh ta mới hỏi cái người nghệ sĩ piano mà sống ở trong khu đó luôn, để chơi một cái bài nhạc lãng mạn. Sau đó, anh ta mới cho tiền bo anh nghệ sĩ này, và ask me, và hỏi tôi nếu mà tôi muốn khiêu vũ. Ok, đó, nó theo cái sâu chuỗi sự kiện như vậy đó. So this was like indicate the sequence of event, next, then, and something. Okay. Number 3. Nghiêm tiếp đi em. You need to practice more. Nguyên cần luyện tập hơn. To talk about past repeated actions. Talk about past repeated actions. Repeated. Y kéo dài. Repeated. Past repeated actions. Past repeated actions. Or past habits. When I was a student, I often bought ice cream from a cafe. When I was a student, I often bought ice cream from a cafe. After school. School, chính xác. The girl often skipped Mr. John's English classes. The girl often skipped Mr. John's English classes. Mr. là sao em? Mr. John's English classes. Mr. John's English classes. When her mother wouldn't notice that used to and would. Notice that used to and would can also be used in this situation. Situation. Ok. Cách sử dụng thứ ba là để nói về những cái hành động mang tính lặp lại trong quá khứ, tức là những cái thói quen trong quá khứ á. Nói chung là cái dạng would với dạng used to là nó thói quen, nhưng mà
cái dạng mà hiện tại đơn á, nó vẫn có thể nói về thói quen nha các bạn. So basically, would and used to can talk about past repeated actions, but past simple can also do that. Remember, past simple cũng làm được điều đó nha, cũng nói về quá khứ, cũng nói về thói quen quá khứ được nha. When I was a student, khi tôi còn là sinh viên, I often bought ice cream from a cafe after school. Tôi thường là mua kem từ một quán cà phê sau cái giờ đến trường. Đó là thói quen của tôi trong quá khứ. Cô gái này thường skipped, cô gái này thường là cúp lớp học tiếng Anh của ông John khi mà má cổ, mẹ cổ đã không có nhận ra điều đó. Đó là một cái thói quen. 6. Chú ý rằng chữ used to và would cũng có thể sử dụng trong tình huống này nhé các bạn. Now, Miss Mer, please, to talk about long-term situations in the past. Talk about long-term situations in the past, which are no longer true in the present. No longer true. No longer No true. longer true in the present. True in the present. Now they are not true anymore. Emma worked as a nurse in the local clinic for over 15 years. In the past, doctors didn't clean their hands often. Didn't clean their hands. Their hands often, even after touching many sick patients. Even after touching many sick patients. Many sick patients. Notice that used to can also be used in these cases. Notice that used to can also be used in these cases. In these cases. Okay. Cách sử dụng thứ tư của cái past simple nè. Đó là để nói về những cái tình huống lâu dài, long term, tình huống lâu dài ở trong quá khứ mà nó không còn đúng nữa rồi trong hiện tại. Tức là bây giờ chúng không còn đúng nữa rồi. They are not true anymore. Ví dụ, Emma đã làm việc như là một cái người y tá ở cái phòng khám địa phương trong vòng 15 năm. Tức là bây giờ cô hết làm rồi. So now she no longer. See? She stopped working there to do something else. Ở một điểm nào đó, at some point, she stopped working there to do something else. Ở một thời điểm nào đó, cô ta mới ngừng làm việc ở đó để mà làm cái gì đó khác. Tức là bây giờ cô không còn làm nữa. She used to work. She worked there, but now she doesn't work there anymore. Bây giờ cô không còn làm việc đó nữa. In the past, doctors didn't clean their hands often, but now, of course, they do. Trong quá khứ, những người bác sĩ đã không có rửa tay của họ thường xuyên. Nhưng mà đương nhiên đó là chuyện quá khứ, bây giờ là khác nhiều rồi. Bây giờ không còn như thế nữa. Even after touching many sick patients, dù là sau khi đụng vào nhiều người bị bệnh, rất là bệnh. Chú ý rằng cái chữ used to, đã từng cũng có thể được sử dụng trong những cái trường hợp này nha các bạn. Đã từng tức là bây giờ không còn đúng nữa. Rồi nào, past continuous, Miss Mer, please. Number 2, past continuous. Positive sentence. Positive sentence. Was, were, plus verb, plus ing. I was doing the dishes. Negative sentence. Was, negative sentence. Was, were, not, plus verb, plus ing. I wasn't shivering. Was, were, plus I verb. wasn't shivering. I wasn't shivering. I wasn't shivering. S-H. Shivering. I wasn't shivering. I wasn't shivering. Was, were, plus verb. Question. Was, were, plus verb, plus ing. Plus ing. Were you watching the news? We use the past continuous tense.
Number 1, to state an action that was in progress. To state an action that was in progress. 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 In progress. In Progress. In progress or was happening at a time in the past. Was happening at a time in the past. The time must be indicated. Must be indicated. Indicated, I'm down. First syllable. Indicated. Indicated. The time must be indicated. The time must be indicated. What were you doing at 7 p.m. yesterday? What were you doing at 7 p.m.? What were you doing? What were you doing at 7 p.m. yesterday? Yesterday. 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 I was cooking dinner at 7 o'clock yesterday. I was cooking dinner at 7 o'clock yesterday. Okay, 2 actions happening at the same time in the past. 2 actions happening at the same time in the past can be mentioned together. With or without mentioning the time. With or without mentioning the time. I was busy cleaning my house. While my husband was teaching out. Teaching y kéo dài. Chết rồi, không luyện tập một cái là nó lại quay vào những ngày đầu tiên thôi. You need to practice more, come on. My husband was teaching our children how to bake. Was teaching our children how to bake. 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 How to bake. How to bake. Okay, you can also use the past continuous form. You can also use the past continuous form to âm đầu. Emphasize. To that emphasize something. To emphasize something. To emphasize. To emphasize. That an action is indeed long and continuous. That an action is indeed long. Indeed, y kéo dài đó. Indeed. Is indeed long and continuous. Is indeed long and continuous. Compare. I watched this yesterday. I watched it yesterday. I watched it yesterday. And I was watching the series for 3 hours. And I was watching the series for 3 hours. For 3 hours. For 3 hours. 3. For 3 hours. 3 hours. Okay, very good. Cách sử dụng thứ nhất của cái quá khứ tiếp diễn là gì nè các bạn? Cái chỗ này I was doing the dishes nè, tôi đã đang là rửa chén. Was doing the dishes. Tôi đã đang rửa chén. Tôi đã đang rửa chén. Lúc đó tôi đã đang rửa chén. I wasn't shivering. Lúc đó tôi đâu có đang lúc đó tôi đâu có đang run rẩy đâu. Đâu có đang run rẩy đâu. I wasn't shivering. Were you watching the news? Lúc đó anh chị có đang coi tin tức không? Thì chúng ta sử dụng thì quá khứ tiếp diễn để làm cái gì? Thứ nhất là để nói ra một cái hành động mà nó đang trong cái tiến trình diễn ra, hoặc là nó đang diễn ra ở cái thời điểm trong quá khứ. Nhưng mà đương nhiên là phải cái thời gian là bắt buộc là phải được nêu ra đó. What were you doing at 7 p.m. yesterday? Anh chị đã đang làm cái gì? Anh chị đã đang làm cái gì lúc 7 giờ tối hôm qua vậy? I was cooking dinner at 7 o'clock yesterday. Lúc mà 7 giờ tối ngày hôm qua, tôi đã đang nấu bữa tối. I was cooking dinner. Tôi đã đang nấu bữa tối nè. I was cooking dinner. Hai cái hành động mà nó cùng diễn ra cùng lúc á, trong quá khứ có thể được nêu ra cùng nhau. Có thể là có nhắc tới hoặc là không nhắc tới cái thời gian đều được. Ví dụ, tôi đã đang bận rộn lau dọn nhà tôi, trong khi mà chồng tôi đã đang dạy cho mấy đứa trẻ tôi cách mà nướng bánh. Chẳng hạn, đó là hai cái hành động đang diễn ra cùng lúc á, trong quá khứ á. These are two actions
that happened at the same time in the past. You can also use the past continuous form to emphasize. Các bạn cũng có thể dùng cái thì mà quá khứ tiếp diễn để mà nhấn mạnh rằng một cái hành động nó thực sự là dài. Indeed, thật sự là nó dài và mang tính tiếp diễn. Ví dụ như là so sánh tôi coi nó hôm qua rồi. I watched it yesterday. Và tôi đã đang coi cái series được 3 tiếng đồng hồ rồi. Tôi muốn nhấn mạnh mấy cái dụ mà tiếp diễn á, thường là để nhấn mạnh cái thời gian đó các bạn. Thường mấy cái dụ tiếp diễn nó sẽ nhấn mạnh vào cái thời gian bao nhiêu lâu. Cho nên là mới có cái vụ mà nhấn mạnh rằng một action, một hành động nó thực sự là nó dài và mang tính tiếp diễn. Tôi đã đang coi cái series được 3 tiếng đồng hồ rồi. 3 tiếng rồi nha. I was watching the series for 3 hours. Ok, tiếp nè, mời. Number 2. It is important. Number 2. It is important to provide the background scenario or context to an action or event. Context to an action or event. Usually in the past simple to occur. Usually in the past simple to occur, we often use words such as when, while, and as. Her mom came into the room while she was smoking a shisha. While she was smoking a shisha. Hai chữ sắc luôn á. Shisha. He came in naked while everybody was getting ready. He came in naked while everybody was getting ready for his surprise. Surprised. Birthday party. Không phải là surprise mà là surprise. For his surprise birthday party. Ok. Cách sử dụng thứ hai của cái quá khứ hoàn tiếp diễn đó là nó rất là quan trọng để phải cung cấp một cái background scenario. So background scenario. Background scenario nó gọi là bối cảnh nền hay còn gọi là hoàn cảnh diễn ra, cái gì đó bối cảnh nền hoặc hoàn cảnh diễn ra. Rất là quan trọng phải cung cấp một cái bối cảnh nền, hoàn cảnh diễn ra, hoặc là một cái context là một cái ngữ cảnh cho một cái hành động hoặc một sự kiện nào đó. Mà cái hành động hoặc sự kiện nào đó thì nó thường ở thì quá khứ đơn nó diễn ra. Chúng ta thường sử dụng những từ như là when, while và as. Ví dụ, her mom came into the room while she was smoking a shisha. Mẹ cổ đi vào phòng trong khi mà cổ đang hút cái shisha, cái ống shisha như nào. Thì cái bối cảnh nền là khi cổ đang hút shisha. Hành động là gì? Má cổ đi vào phòng, bước vào phòng. So while she was smoking a shisha, it's an context or background scene, background scenario. The action is her mom came into the room. Đó. Và nó còn phải bối cảnh nền, xong rồi một cái gì đó nó diễn ra. He came in naked. Anh này đi vào khỏa thân, không mặc đồ gì hết. Trong khi mọi người đã đang getting ready, đã đang chuẩn bị sẵn sàng cho cái bữa tiệc sinh nhật ngạc nhiên, bữa sinh nhật mà bất ngờ cho ảnh. Đây là một cái well, this is like a funny example, just là một cái ví dụ mắc cười thôi. You see? Nói chung là nó có một cái bối cảnh nền, cái chuyện gì đó đang diễn ra, xong rồi một cái khác nó bụp một cái nó diễn ra. Đó, mọi người hiểu không? You understand it? Nó giống như là trong coi phim này đó,
Nhân vật chính, nhân vật phụ đó. Nhân vật phụ là những cái người mà làm bối cảnh nền thôi, để làm nổi bật lên cái nhân vật chính. It's like when you watch movies, the main character and the other character, the side character. The side character will make the main character look better. Nhìn làm cho người nhân vật chính nó nhìn có vẻ tốt hơn, làm nổi bật cái nhân vật chính lên, you know. Class, do you understand this? Một sự yên lặng đáng sợ. Class, do you understand this? Yes, I get it. Okay, you get it. Okay, good. You got it. Okay, good. Now, Miss Ian, please. It is possible to have more than one context. Is it possible to have more than one context? Background scenario. Background scenario happening. What? Background? Background Background scenario. Background Scenario happening at the same time. Okay, Tommy was cuddling with his cat. Tommy was cuddling with his cat, and Lara was watching a video. And Lara was watching a video when the nun came into the room. When the nuns came into the room. Now, it is possible to have more than one context. Có thể là có hơn một cái bối cảnh hay là một cái background scenario, một cái hoạt cảnh, bối cảnh nền nó diễn ra ở cùng một lúc với nhau. Ví dụ như là Tommy đã đang cuddling, Tommy đã đang ôm ấp cái mèo của anh ta, còn Lara nó đang coi video. Đó là hai bối cảnh nền. These are two background scenario. Khi mà cái người nun là cái cô ma sơ, hay là cái người mà lại trong nhà thờ á, mà là nữ là ma sơ á, đi vào cái phòng, đó là một hành động. This is an action. The nun came into the room. Okay. Now, let's do number 3. Nghiêm, please. When we want to emphasize the activity. When you want to emphasize the activity. When we want to emphasize the activity without focusing on its completion. Completion. We do not care whether was it completed or not. Compare. For a few months last year, I was writing for the local newspaper while studying a new language and working part-time for a company. What was the part-time for a company? Yeah, for a company. What were the activities? Writing, studying, and working. Do you know if the lessons were completed or not? No, you don't. Do you know if they happened at the same time? No, you don't. You don't. Okay, last year I wrote for a local newspaper. Last year I wrote for the local newspaper. Studied a new language. And worked part-time for a company. Simple past was you. All the jobs are now complete. All the jobs are now complete and probably happened. Probably hay là probably? Cẩn thận. Probably. No. No, this is probably. Probably happened. Probably. In that order. Probably. Kiểu gì thì cũng diễn ra gì đó, kiểu gì thì cũng diễn ra. Probably, kiểu gì thì cũng. Còn properly là gì? Properly là một cách đàng hoàng, một cách bình thường. Cái nghĩa của nó khác nhau hoàn toàn mà.
Completely different meaning, you know. Yep. Probably happened in that order. Yeah, probably happened in No, that order. probably Probably happened in that order. Ok, cách sử dụng thứ ba của cái quá khứ mà tiếp diễn đó là khi chúng ta muốn emphasize, chúng ta muốn nhấn mạnh cái hoạt động mà không tập trung vào cái chuyện nó có hoàn thành rồi hay chưa. Tức là chúng ta không có quan tâm, we do not care, liệu là nó có được hoàn thành hay chưa hoàn thành. Nhớ điều này đi. Mấy cái dạng đơn á, thì thường là nó không có tập trung vào chuyện hoàn thành. Mấy cái dạng đơn thì là chắc chắn mình biết hoàn thành rồi. Còn mấy cái dạng tiếp diễn á, là nó tập trung vào chuyện bao nhiêu lâu, mà nó không quan tâm đến chuyện là có hoàn thành rồi hay chưa nha. Thường là như vậy. Ví dụ so sánh này các bạn, trong một vài tháng năm vừa rồi đi, năm ngoái một vài tháng năm vừa rồi đi, tôi đã đang viết cho một cái tờ báo địa phương trong khi tôi đã đang học một cái ngôn ngữ mới và đã đang làm việc bán thời gian cho một công ty. Thì nếu mà nó dùng cái kỳ mà past continuous như thế này, chúng ta không biết được liệu nó có hoàn thành rồi hay chưa đâu, mà nó chỉ nhấn mạnh vào 3 cái hoạt động đó là gì. Thứ nhất là write là viết báo, thứ nhì là học ngôn ngữ mới, thứ ba là làm việc bán thời gian. Đó, nó nhấn mạnh vào 3 cái hoạt động đó. Không cần biết là hoàn thành rồi hay chưa đâu. Nhưng bạn coi bên dưới đi. Ok, what word of activities? Hoạt động là gì? Writing, studying và working. 3 hoạt động đó. Chúng ta không biết được nếu mà những hành động được hoàn thành rồi hay chưa đâu. Không, bạn không biết được đâu. Chúng ta có biết được liệu chúng có diễn ra ở cùng thời điểm không? Không, mình cũng không biết được đâu. Dùng cái tiếp diễn này mình chỉ biết được là gì? Nó tập trung vào cái hành động là tôi viết, tôi học và tôi làm việc thôi. Những cái nhân tố khác mà không biết, những cái thứ khác mà nó mà không biết. Còn nếu mà nó dùng quá khứ đơn nè, see if it use simple past. Last year I wrote for the local newspaper. Năm ngoái tôi đã viết cho bài báo, đã học một cái ngôn ngữ mới và đã làm việc bán thời gian một công ty. Đã làm, đã học, đã viết, tức là đã hoàn thành rồi. If simple past was used, all the jobs are now complete. Nếu mà dùng thì quá khứ đơn đi, thì tất cả mọi công việc đều đã được hoàn thành rồi hết nha. Về dĩ vãng rồi, xong rồi, hết rồi, xong rồi. Và probably chắc kiểu gì cũng đã diễn ra ở trong đúng cái trật tự đó. Tức là sao? Cái nào nói trước thì là trật tự nó diễn ra trước. So basically, if it mentioned like this, you know that wrote for the local newspaper happened first, and then study for new language happened second, and worked part-time happened last. Cái nào diễn ra first đầu tiên nè, thứ hai nè, và cuối cùng là hành động nào. Nó theo cái trật tự là cái nào nói trước thì là coi như nó diễn ra trước. Vậy thôi. Mọi người hiểu vụ này không? You understand it? Các dạng đơn lẻ tập trung vào gì? Hoàn thành rồi hay chưa? Các dạng tiếp diễn tập trung vào bản chất hành động. Đơn giản như thôi. Nào, state verb. Tiếp đi. State verb, see unit 1. State verbs, see unit 1. Do not generally have a continuous form. Have a continuous form, but Do not generally have a continuous form, but of course it can happen. Ok. Cảnh báo, những cái state verb ví dụ như là bài 1 đi, không có thường có cái dạng tiếp diễn, nhưng mà đương nhiên là nó vẫn có thể diễn ra điều này. Ok, dạng used to và dạng would nè. Ok, Mer please. Used to and would. And would. We use you to plus infinitive or would plus Okay, wait. Can you read the formula too? Đọc cái formula công thức đi, please. Oh, okay. Positive sentence, due to or would plus infinitive
I used to go eat here. I used to eat here every morning. Eat here every morning. Eat. Nè. E kéo dài các bạn. Eat. E kéo dài. I used to eat here. Eat here every morning. Negative sentence. Did not plus due to plus infinitive. Infinitive. Plus. Plus thì phải là plus nha. Plus Plus. infinitive. Used to plus infinitive. She didn't used to smoke. She didn't used to smoke. Question. Did used to infinitive. Did they used to take pills every morning? Did they used to take pills every morning? Okay, now look at this one. I used to eat. I would eat here every morning. Tôi đã từng ăn ở đây mỗi buổi sáng. She didn't used to smoke. Cô ta đã không có từng hút thuốc đâu. Tức là không có thói quen này trong quá khứ. So it means that this past habit doesn't exist. Nó không tồn tại, cái thói quen này doesn't exist. Did they used to take pills every morning? Họ đã có từng là take pills. Họ đã có từng là uống thuốc mỗi buổi sáng không? Thói quen quá khứ. Okay, please. We used to plus infinitive. We use you to plus infinitive. infinitive or would plus infinitive contracted to the in spoken English. To talk about past repeated actions, past habits. They used to bake cakes. They used to bake cakes. Bake cakes. They would bake cakes. They would bake cakes. They would bake cakes. They would bake cakes. But they stopped baking cakes. But they stopped baking cakes. Now they do not do this anymore. And baking cakes is just an action in the past, a past habit. She would smoke every morning. She used to smoke every morning. She used to smoke every morning. She used to smoke every morning. Now she doesn't do this anymore. And smoking is just an action in the past. An action in the past, a bad past habit. A bad past habit. Các bạn đều cần phải luyện tập phát âm hơn nha. You all need pronunciation practice, much more than that. A bad past habit. A bad past habit. Okay, warning. Good. Okay, cái đoạn này dài quá rồi đấy. Maybe later. Okay, now chúng ta sử dụng chữ used to thì đương nhiên là cộng với nguyên mẫu nha. Động từ nguyên mẫu, used to do something. Hoặc là would cũng cộng nguyên mẫu luôn. Cái chữ would thì nó được tóm gọn lại thành chữ d trong văn nói tiếng Anh. Thì dạng used to và would dùng để nói về những cái hành động mang tính lặp đi lặp lại trong quá khứ, tức là past habits, những cái thói quen quá khứ. Ví dụ, they used to bake cakes. Họ đã từng là nướng bánh. Nó sẽ bằng là they would bake cakes. Nhưng mà đương nhiên là bây giờ họ đã ngừng cái chuyện mà nướng bánh rồi. Hoặc là bây giờ họ không có làm điều này nữa. Và cái chuyện baking cakes nó chỉ là một cái hành động quá khứ thôi. Tức là một cái past habit mà thôi. Một cái quá khứ, một cái thói quen quá khứ mà thôi. Bây giờ không còn làm nữa. She would smoke every morning. Cô này đã từng là hút thuốc mỗi buổi sáng. Nó sẽ bằng là she used to smoke every morning. Nhưng mà đương nhiên bây giờ cô không còn làm điều này nữa rồi. She doesn't do this anymore. Và smoking, hành động hút thuốc, nó chỉ là một hành động trong quá khứ thôi. Hay là một cái past habit, một cái thói quen xấu trong quá khứ, a bad past habit. Okay, Ian, please. Warning. Miss Ian, please. Warning. Would is not usually used. Warning.
Would is not usually used in the negative In a form. negative, in a negative, In the negative form, in a negative form, and in yes/no questions. and is yes/no questions. We used to Plus infinitive. infinitive, but would Infinitive. to talk about permanent Permanent situations situations that are are usually no longer true. usually no longer true. Sarah used to milk cows for a living. Not Used to Sarah milk. would milk cows for a living. He doesn't do that now. So So milking cows is not a long-term permanent situation. So milking cows is not a long-term permanent situation that Sarah does to make a living. Sarah does to make a living. Okay, we do not use used to. We do not use uses if we want to talk about How long the situation lasted. how long the situation lasted. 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 ST vẫn sai hoài đó các bạn ơi. Lasted. How long the situation lasted. Lasted. Okay. Sarah used to work on the farm for over 10 years, but Sarah worked on the farm for over 10 years. Âm T nha. Worked on the farm. Worked on the farm for over 10 years. Ok. Cảnh báo cái chữ would nó không có thường được sử dụng trong cái dạng mà tiêu cực, cái dạng phủ định và trong những câu hỏi yes no đâu. Chúng ta sử dụng used to cộng với động từ nguyên mẫu, nhưng mà không có dùng would nha, để nói về những cái tình huống mang tính permanent. Permanent là gì? Là vĩnh cửu hay là long term, tình huống lâu dài á, mà nó thường không còn đúng nữa rồi. Ví dụ chúng ta sẽ nói là Sarah used to milk cow for a living. Động từ to milk là vắt sữa. Sarah đã từng là vắt sữa bò để kiếm sống, chứ không nói là Sarah would milk cow for a living. Nói về một cái tình huống lâu dài mà bây giờ nó còn đúng đâu. Tức là có một cái thời gian dài mà cô Sarah này cô đã cần phải vắt sữa bò để kiếm sống, nhưng bây giờ đâu còn đúng nữa đâu. Thì chúng ta sẽ dùng used to mà thôi, chứ không có dùng would. Cổ không có làm, bây giờ cô không làm điều đó nữa. Cho nên cái chuyện vắt sữa bò á, nó không phải là một cái tình huống lâu dài hoặc là vĩnh cửu mà Sarah làm để mà kiếm sống nữa. Thì không sử dụng used to thôi, không dùng would. Nói chung used to dễ xài hơn. Used to is easier to use than would. Chúng ta lại không sử dụng used to nếu mà chúng ta muốn nói về cái tình huống nó kéo dài bao nhiêu lâu. Cái này á, các bạn phải dùng logic một chút xíu, biện luận chút xíu. Người ta nói là Sarah đã từng làm việc ở trong cái nông trại đó 10 năm. Sarah worked on the farm for over 10 years. Nếu dùng quá khứ đơn thì được, nói về mốc thời gian cái thứ ok. Nhưng mà người ta nói là Sarah từng làm việc ở trong cái nông trại đó thôi, chứ không ai nói là Sarah từng làm việc trong nông trại đó được 10 năm. Giống như là anh đã từng yêu em, nó chỉ tập trung vào chuyện yêu thôi, chứ nó không có tập trung vào chuyện anh đã từng yêu em được mấy năm. Các bạn hiểu không? Tại vì cái chuyện là anh đã từng yêu em, anh đã từng muốn cưới em chẳng hạn, thì nó chỉ tập trung vào những cái hành động là muốn cưới, muốn yêu thôi, chứ nó không có liên quan, không quan tâm đến chuyện là bao nhiêu lâu. Các bạn hiểu không? Đã từng á, nó chỉ nói về một thói quen trong quá khứ thôi, chứ thực sự là nhiều khi nó không có quan tâm đến chuyện là bao nhiêu lâu cái tình huống nó diễn ra. Cho nên là mấy cái chuyện đó là dùng used to hay thì thường á, là người ta không quan tâm là bao nhiêu lâu đâu. Sarah used to work on the farm thôi, chấm hết.
It's just Sarah used to work on the farm. Period. Period là dấu chấm câu. Okay. Now next. Okay. Nghiêm. Or Sarah had worked in the farm. Or Sarah had worked in the farm for over 10 years. Past perfect. We'll see more in a later unit. Another example, just to make it clearer. Clearer. I used to love you. Not I used to love you for 2 years. Warning, we do not use would with same verbs. I used to think that a dolphin was a fish. Not a fish. Was a fish. Was a fish. Not I would think that a dolphin was a fish. People used to believe that vaccines caused autism. Autism. Not people would believe that vaccines cause autism. Now, hoặc có thể dùng là làm sao? Dạng past perfect, dạng quá khứ hoàn thành nếu mà mình muốn nói về một cái khoảng thời gian nào đó ở trong quá khứ. Nhưng mà các bạn sẽ gặp nó ở những cái bài học sau này nha. Like Sarah had worked in a farm for over 10 years. It's a past perfect, but you will have to learn more in the later units. Ok, quá khứ hoàn thành, nói về cái khoảng thời gian ở trong quá khứ. Một cái ví dụ khác đi, để làm cho mọi thứ nó dễ hiểu, nó rõ ràng hơn đi. Cái dụ mà I used to love you, nó tập trung vào hành động là love thôi. Chúng ta sẽ không quan tâm là bao nhiêu năm, bao nhiêu lâu. So just to make it clearer, I used to love you. We care only about love. We don't care about how long. Không có care. How long không quan trọng chuyện này. Đã từng yêu thôi, không cần biết chuyện gì sau đó nữa. Cảnh báo, chúng ta không sử dụng would with state verb, những động từ chỉ trạng thái đó, bài 1 á. Ví dụ I used to think that dolphin was a fish. Tôi đã từng nghĩ rằng cái con cá heo là một loài cá. Chứ mình sẽ không dùng là I would think that a dolphin was a fish. Hay là people used to believe that vaccine cause autism. Autism là bệnh tự kỷ. Người ta đã từng tin rằng vaccine gây ra bệnh tự kỷ. Sẽ không dùng là would believe như thế này. Cứ nhớ là cái chữ used to này nó dễ xài hơn would rất nhiều. Và khi mà dùng cái chữ đã từng á, thì không quan tâm đến chuyện là mốc thời gian như thế nào. Chỉ quan tâm cái hành động là hành động gì thôi. Đã từng yêu, đã từng mến, đã từng thích, đã từng muốn cưới, đã từng muốn gì đó. Something like that. Alright, so we have 5 minutes left, but these things require a lot of time. Những cái bài này thực sự cần rất là nhiều thời gian để các bạn làm luôn á. Cho nên thầy nghĩ là tốt hơn hết là các bạn nên dành nhiều thời gian ở nhà để làm, ok? Ở nhà làm. So I think these are very long exercises. I intentionally did it this way. Tôi cố tình tôi viết sách theo kiểu này. I intentionally did it this way. So that you will have to spend much more time and do more exercises so you can study better. Tôi cố tình làm điều này để các bạn có thể học được nhiều hơn, làm được nhiều bài tập hơn, nhớ bài hơn. So that's why I wrote a lot of exercises. Đó là lý do tại sao tôi viết rất là nhiều bài tập là như vậy đó. Okay, anyway. Okay, C, D, and E are what you have to do at home, okay? And then you have to watch the video that I will explain this, okay? Các bạn phải coi lại cái video thầy hướng dẫn đó nha. Và nên coi lại trong tuần chứ đừng có để sau này nha. You need to watch it immediately after it's released. Nên các em xem lại ngay khi cái video nó được release, nó được đưa ra nha. Do not wait until the end to watch that. Đừng có chờ đến lúc cuối hẳn coi nhé. Now, the test practice.
Oh, speaking practice. Yes, I need to provide a sample answer for this. Tôi sẽ phải viết một cái sample answer, một câu trả lời mẫu cho mấy cái này. Okay. A lot of work to do, thực sự luôn á. Là dạy một cái bài này trên lớp 3 tiếng đồng hồ. Làm video tốn 2 ngày hoặc có thể hơn. So it's a lot of work to do. One video like this 3 hours, but to work on these exercises I have to spend like 2 days to do it. A lot of work. So hopefully you study well and you better. Tốt hơn hết là các bạn nên là học hành chăm chỉ đó nha. You better. You better. Okay. And then a lot of exercise. Rất nhiều bài tập luôn á. And then speaking a lot too. And then F you see irregular verbs, right? Cái đoạn F này nó chính là động từ bất quy tắc nè. So I provide you a lot of these things. So if you forgot it, you can go back and check it. Nếu các bạn quên thì các bạn quay về đây để mà check được, okay? Any question? Câu hỏi gì không mọi người? No. Are you sure? Yes. Are you sure? Yes or no? Yes. Mấy này No, you're not sure. No, you are not sure. Có chắc không? Thầy, ví dụ như là khi mà em nói xong rồi em không có thể nhớ được là em dùng thì gì. Vậy em có dùng đủ thời gian để em học không? No, you didn't. If you haven't done enough exercises, you will not remember. Nó thiệt luôn á. Cái câu này một trong những câu rất là quen thuộc. Các bạn không nhớ được thì nào dùng, tức là các bạn chưa dành đủ thời gian để học. Nói thẳng vậy luôn á. Chứ không phải là do tại phương pháp em nên làm này để làm cái kia đâu. Các bạn không học đủ thôi, không học đúng phương pháp thôi. Không dành đủ số thời gian để luyện tập phát âm và các thứ thôi. Nó thiệt luôn á. Any question? No. Nếu các bạn đã học đủ rồi thì đến cái bài này á, thì mình nói cái gì các bạn đã phải hiểu rồi. Chứ không phải là vẫn phạm vào những vấn đề sắc phát âm đâu nha. You need to practice more at home. Dành nhiều thời gian hơn. Yeah. Bộ tôi chưa đủ nghiêm túc hay sao trời? I need to do that. You need to do that, okay? Now, I'll see you on Friday, okay? Thứ 6 học vocab bài số 7 á. So we'll do vocabulary unit 7 on Friday, okay? Yeah. Okay, see you then. Bye. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.